Nó chín luôn rồi. Mình ăn luôn rồi. Ăn lên quả đôi mặt cây chứ. Cô đây nó cây. Cô này đôi kia, cô khác đôi. Cô sạch nhá. Cô sạch đôi kia. Cô sạch đã đôi kia. Cô sạch. Cô sò lên bài. Cô này đôi kia. Miếng bài rồi đấy, cô sò đấy. Miếng bài xong rồi.